thúng, rồi hai người hai lối riêng. Tình mình còn đang ngấm ngùi, sao vội bỗng tay ôm muộn phiền. Đoạn đường anh đi sau đó chẳng có em kề bên, phải quên dần những thói quen và sợ rằng một người khác từ nay sẽ ôm lấy em, để rồi họ thay thế anh. Mình ngồi quạnh, chẳng biết phải làm gì khi em muốn buông tay. Kết thúc chuyện tình yêu mình bấy lâu nay. Anh đã nhiều lần hỏi em rằng tại sao, câu trả lời chỉ khiến tim anh thêm nghẹn ngào. Nào ai muốn làm người thầm lặng phía sau, nhưng vì yêu quá nên anh chọn những đớn đau. Sợ mình phải kết thúc, rồi hai người hai lối riêng. Tình mình còn đang ngấm ngùi, sao vội bỗng tay ôm muộn phiền. Đoạn đường anh đi sau đó chẳng có em kề bên, phải quên dần những thói quen và sợ rằng một người khác từ nay sẽ ôm lấy em, để rồi họ thay thế anh. Mình anh nỗi yêu quạnh, chẳng biết phải làm gì khi em muốn buông tay. Kết thúc chuyện tình yêu mình bấy lâu nay. Sợ mình phải kết thúc, rồi hai người hai lối riêng. Tình mình còn đang ngấm ngùi, sao vội bỗng tay ôm muộn phiền. Đoạn đường anh đi sau đó chẳng có em kề bên, phải quên dần những thói quen và sợ rằng một người khác từ nay sẽ ôm lấy em, để rồi họ thay thế anh. Mình anh nỗi yêu quạnh, chẳng biết phải làm gì khi em muốn buông tay. Kết thúc chuyện tình yêu mình bấy lâu nay. Ra mắt siêu đô thị Sun Mega City được phát triển bởi Sun Group. Cách Hà Nội 50 km, 45 phút di chuyển, tọa lạc tại vị trí giao cắt của những tuyến giao thông huyết mạch, sở hữu vị trí chiến lược trên lưu vực ba dòng sông cổ, quy mô 1.690 ha, 80.214 sản phẩm. Liên kề đô thị Đại học Nam Cao 900 ha với 25 trường đại học. Nơi đây sẽ đón hàng trăm ngàn sinh viên đến sinh sống và học tập. Siêu đô thị Sun Mega City gồm 3 đại đô thị: đô thị thời đại Sun Urban City, đô thị bên sông Sun River City, đô thị lịch sử văn hóa Sun Legacy City. Điểm nhấn biểu tượng là quần thể du lịch tái hiện hoàng thành Thăng Long, phục dựng nguyên bản kiến trúc và cuộc sống thời Lý Trần cách đây 1.000 năm. Là điểm đến hấp dẫn cho du khách bốn phương trải nghiệm du lịch, nghỉ dưỡng và khám phá lịch sử. Nơi đây sẽ trở thành trung tâm mới của đồng bằng châu thổ sông Hồng. Sun Mega City, siêu đô thị nghỉ dưỡng phía Nam Hà Nội. Sun Group làm đẹp những vùng đất. Cuộc sống trong những đô thị lớn là chuỗi ngày một màu. Bạn đã bao giờ mơ tới một không gian sống rực rỡ hơn? Thành phố nghỉ dưỡng ngoại ô Sun Urban City, cách Hà Nội 50 km, 45 phút di chuyển, là trung tâm mới của Hà Nam, nơi giao thoa ba dòng sông cổ, hưởng trọn di sản quá khứ, kết nối huyết mạch tương lai. Với quần thể 420 ha, gồm 200 ha cảnh quan, cây xanh, mặt nước, 18% mật độ xây dựng, Sun Urban City là thành phố nghỉ dưỡng ngoại ô hàng đầu phía Nam Hà Nội. Đặc biệt, lần đầu tiên một đại đô thị sở hữu 1001 tiện ích song hành cùng 5 đại công viên: thiên đường giải trí Sun World, công viên thể thao, công viên lễ hội, công viên sinh thái, công viên văn hóa, nơi mọi thế hệ hạnh phúc an cư. Đô thị thời đại Sun Urban City, sống cuộc đời rực rỡ.